Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series hành trình sau hơi thở cuối tập 7. Mong giữ tỉnh thức và chuẩn bị cho Bardo. Trong tập trước, những hình tướng trong trung ấm đã được nhìn đúng vị trí của chúng. Không phải thiên đường hay địa ngục theo nghĩa tuyệt đối, mà là biểu hiện của tâm khi không còn thân xác che phủ. Từ đây, tập này quay về một trải nghiệm rất quen thuộc với tất cả mọi người. Giấc mơ. Và vì sao Phật Pháp Tây Tạng xem mộng du tỉnh thức là một sự chuẩn bị trực tiếp cho trung ấm. Nếu trung ấm là giai đoạn tâm không còn nương vào thân xác, thì có một trải nghiệm trong đời sống hàng ngày rất gần với điều đó. Giấc mơ. Khi ngủ mơ, thân thể nằm yên, giác quan không còn tiếp xúc với thế giới bên ngoài, nhưng tâm vẫn hoạt động. Nó thấy, nghe, cấm, sợ, vui, buồn. Như thế mọi thứ đang thật sự diễn ra. Chính vì sự tương đồng này mà trong Phật Pháp Tây Tạng, giấc mơ không bị xem là chuyện vô nghĩa. Ngược lại, nó được xem là một môi trường tu tập quan trọng. Joseph Georges Dreyfus, một học giả Phật Pháp Tây Tạng, đồng thời là tu sĩ đã trải qua hệ thống đào tạo tu viện truyền thống và đạt học vị Geshe, học vị cao nhất trong hệ thống giáo dục tu viện Tây Tạng, giải thích rằng, nếu muốn hiểu trung âm, hãy quan sát cách tâm vận hành trong giấc mơ. Câu nói này nghe rất đội thượng, nhưng lại mở ra một cách tiếp cận rất sâu. Trong Phật Pháp Tây Tạng, có một pháp tu được gọi là Dream Yoga. Nếu dịch thuần Việt có thể gọi là pháp tứ tỉnh thức trong mộng hay mộng giữ tỉnh thức. Mong là giấc mơ. Dư là đi. Mong du tỉnh thức nghĩa là đi trong giấc mơ mà vẫn biết mình đang mơ. Nghe thì có vẻ xa lạ, nhưng thực ra ai cũng từng có những khoảnh khắc rất gần với trạng thái này. Ví dụ như khi đang mơ, chợt nhận ra, mình đang mơ, rồi tỉnh dậy ngay sau đó. Trong mật pháp Tây Tạng, người tu không dừng ở chỗ tỉnh dậy, mà học cách ở lại trong giấc mơ với sự nhận biết rõ ràng. Joseph Georges Dreyfus giải thích rằng, mục đích của mộng dự tỉnh thức không phải để tạo ra những giấc mơ đẹp hay kiểm soát nội dung giấc mơ. Mục đích chính là làm quen với việc tâm hoạt động mà không cần thân xác. Khi mơ, con người vẫn có cảm giác về tôi, vẫn có sợ hãi, ham muốn, phản xạ, nhưng tất cả đều diễn ra trong một không gian không có thân vật lý. Điều này rất giống với trung ấm. Khác biệt lớn nhất là trong mơ, con người thường không biết mình đang mơ. Trong trung ấm, sự không nhận biết đó còn mạnh hơn. Joseph Georges Dreyfus nói một ý rất rõ. Ai không tin trong mơ, thì rất khó tỉnh trong trung ấm. Câu nói này không mang tính phán xét, mà chỉ mô tả thói quen của tâm. Tâm quen vận hành trong vô thức ở đâu, thì sẽ tiếp tục vô thức ở đó. Nếu khi ngủ, tâm hoàn toàn bị cuốn theo hình ảnh mộng mị, tin mọi thứ là thật, thì khi bước vào trung ám, nơi hình ảnh còn mạnh hơn, tâm cũng rất dễ bị cuốn đi. Ngược lại, nếu đã từng có kinh nghiệm nhận ra đây chỉ là giấc mơ, thì việc nhận ra đây là trung ấm không còn quá xa lạ. Trong Phật Pháp Tây Tạng, mong du tỉnh thức được xem là một cách chuẩn bị rất thực tế cho cái chết, chứ không phải là pháp tư mang tính biểu diễn hay huyền bí. Joseph Georges Dreyfus nhấn mạnh rằng, mong du tỉnh thức giúp người tu học 3 điều quan trọng. Thứ nhất, nhận ra tính không bền chắc của kinh nghiệm. Trong mơ, mọi thứ trông rất thật, nhưng khi tỉnh dậy thì tan biến. Điều này giúp tâm dần quen với việc không bám chặt vào những gì đang xảy ra. Thứ hai, làm quen với việc không nương vào thân xác. Khi mơ, không có thân vật lý, nhưng tâm vẫn vận hành. Điều này giúp giảm bớt sự đồng nhất tuyệt đối giữa tôi và thân thể. Thứ ba, rèn luyện khả năng tỉnh thức trong trạng thái trung gian. Giấc mơ chính là một trung ấm thu nhỏ, xảy ra mỗi đêm. Joseph Georges Dreyfus cũng lưu ý rằng, không nên hiểu mong du tỉnh thức như một kỹ thuật để đạt thành tích. Nó không phải là việc tập để mơ giới hơn người khác. Trong Phật Pháp, bất cứ pháp tu nào cũng quay về một điểm chung, giảm vô minh và tăng sự nhận biết. Nếu mong du tỉnh thức chỉ khiến người tu thích thú với cảm giác kiểm soát giấc mơ, thì nó đã đi lệch mục tiêu.
Một điều quan trọng khác mà Geshe Georges Dreyfus nhấn mạnh là người bình thường cũng học được điều gì đó từ pháp tu này ngay cả khi không thực hành đầy đủ. Chỉ cần quan sát giấc mơ và nhận ra rằng những gì khiến mình sợ trong mơ không hề có thật, những gì khiến mình vui trong mơ cũng tan biến rất nhanh, là đã bắt đầu hiểu được tinh thần của Phật Pháp Tây Tạng. Hiểu rằng tâm có khả năng tự tạo ra cả một thế giới, và cũng chính tâm là thứ tin vào thế giới đó. Từ góc nhìn này, mong dư tỉnh thức không tách rời đời sống hiện đại. Nó không yêu cầu rời bỏ gia đình hay công việc. Nó chỉ yêu cầu chú ý hơn đến cách tâm vận hành. Khi con người bắt đầu thấy được sự tương đồng giữa mơ và thực, giữa trung am và đời sống, thì ranh giới giữa tu tập và sinh hoạt thường ngày dần mở đi. Geshe Georges Dreyfus nói đại ý rằng, cách tâm vận hành trong mơ phản ánh rất trung thực cách nó vận hành khi còn thực. Và chính điều đó khiến giấc mơ trở thành một người thầy thầm lặng. Tập này của Hành trình sau hơi thở cuối không nhằm biến giấc mơ thành điều huyền bí. Nó chỉ ra một sự thật rất đơn giản. Trung ấm không phải điều gì xa lạ. Nó đã được tập dượt mỗi đêm khi con người đi vào giấc ngủ. Vấn đề không phải là có bước vào đó hay không, mà là có tỉnh thức hay không khi bước vào. Ở tập cuối của series, hành trình sẽ đi đến một câu hỏi lớn. Tái sinh, Bồ Tát và Tulku thực sự được hiểu như thế nào trong Phật Pháp Tây Tạng? Có phải tái sinh là lựa chọn có ý thức? Tulku có phải ai cũng giác ngộ? Và Bồ Tát có thật sự hoãn giác ngộ như nhiều người vẫn nghĩ? Để khép lại hành trình sau hơi thở cuối, cần nhìn rõ những hiểu lầm phổ biến nhất quanh các khái niệm này. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.